Chào người anh em đang ngồi trước màn hình. Nếu tôi nói với bạn rằng cái thứ quyền năng nhất đang điều khiển toàn bộ cuộc đời bạn, không phải là số tiền trong ngân hàng hay cái bằng cấp bạn đang treo trên tường, mà là một thứ nằm sâu bên trong mà hầu hết mọi người cả đời không bao giờ chạm tới được, bạn có tin không? Đó chính là tâm trí của bạn. Những suy nghĩ chạy trong đầu bạn lúc này có thể là thứ xây dựng nên tương lai rạng rỡ, nhưng nó cũng có thể là thứ dìm bạn xuống vũng bùn của sự tuyệt vọng. Bạn thấy mệt mỏi đúng không? Tôi biết bạn đang cảm thấy như thế nào. Cảm giác như cả thế giới đang chống lại mình. Công việc không như ý, tiền bạc thiếu trước hụt sau. Những người thân thiết nhất đôi khi lại là những người làm bạn tổn thương nhất. Bạn cảm thấy mình như một mảnh gỗ mục trôi dạt giữa dòng nước xiết, không thể định đoạt được hướng đi của chính mình. Hôm nay chúng ta sẽ dừng cái trò chơi trốn tìm đó lại. Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách cái bí mật để có được một tinh thần thép. Đây không phải là mấy lời động viên sáo rỗng kiểu bạn làm được đâu hay cố lên nhé. Chúng ta đang nói về một lối sống thực tế đã giúp những người đàn ông bản lĩnh nhất lịch sử đứng vững giữa bão táp. Dù bạn đang vật lộn với những áp lực cơm áo gạo tiền hay cảm thấy đời mình sao mà đen đủi quá, thì những gì bạn sắp nghe sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận thế giới này. Hãy hít một hơi thật sâu, để lại tất cả những ồn ào ngoài kia. Chúng ta bắt đầu hành trình tìm lại bản lĩnh của chính bạn. Điều 1. Làm chủ những gì đang diễn ra trong đầu bạn. Bạn có biết mỗi ngày bộ não chúng ta sản sinh ra khoảng 70.000 suy nghĩ không? Đó là một con số khổng lồ. Và vấn đề nằm ở chỗ hầu hết những suy nghĩ đó là rác. Nếu bạn không biết cách dọn dẹp, cái đống rác đó sẽ đầu độc cảm xúc và quyết định của bạn. Những người sống khôn ngoan đã hiểu rất rõ rằng không phải sự việc xảy ra làm chúng ta khổ, mà chính là cách chúng ta đánh giá về nó mới là thứ hành hạ mình. Hãy thử nghĩ xem. Một buổi sáng bạn thức dậy và lỡ tay làm vỡ cái ly yêu thích. Một người yếu đuối sẽ lầm bầm chửi rủa, bực bội cả ngày và nghĩ rằng hôm nay chắc chắn là một ngày xui xẻo. Kết quả là họ làm việc gì cũng hỏng, gặp ai cũng thấy khó ưa. Nhưng một người có bản lĩnh sẽ nhìn cái ly vỡ và nghĩ đơn giản là cái gì đến cũng phải đến. Mình sẽ dọn dẹp nó và mua một cái mới bền hơn. Cái ly vỡ là sự thật khách quan, còn việc nó có làm hỏng cả ngày của bạn hay không là do bạn chọn. Bạn thấy đây, chúng ta có quyền năng cực lớn là thách thức và thay đổi những ý nghĩ tiêu cực ngay từ khi chúng mới nhen nhóm. Thay vì để nỗi lo sợ nuốt chửng mình khi đối mặt với một dự án khó, hãy tự nhắc bản thân rằng mình đã từng vượt qua nhiều lần khó khăn hơn thế này rồi. Đây không phải là kiểu lạc quan tếu mà là sự tỉnh táo dựa trên năng lực thực sự của bạn. Hãy tưởng tượng tâm trí bạn như một cái thành trì vững chắc. Bên ngoài cổng thành kia, đời cứ việc nhốn nháo, người ta cứ việc nói ra nói vào, bão tố cứ việc thổi. Nhưng bên trong cánh cổng đó bạn là vị vua duy nhất. Bạn có quyền quyết định suy nghĩ nào được phép bước vào và suy nghĩ nào phải đứng ngoài. Cái pháo đài này sẽ bảo vệ bạn khỏi những tổn thương không đáng có và giúp bạn luôn giữ được cái đầu lạnh để đưa ra những quyết định đúng đắn. Khi bạn bắt đầu kiểm soát được suy nghĩ của mình, bạn sẽ thấy mình có nhiều năng lượng hơn để tập trung vào những việc thực sự quan trọng. Đừng phí sức để lo lắng về những thứ mình không thể thay đổi. Thay vào đó, hãy dồn toàn bộ tâm trí vào những gì mình có thể kiểm soát được ngay lúc này. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này đang chạm đúng vào những gì bạn cần, hãy cho tôi biết bằng cách nhấn đăng ký kênh để chúng ta cùng nhau rèn luyện mỗi ngày. Điều 2. Biến mọi khó khăn thành đòn bẩy để vươn lên. Đời này không bao giờ là bằng phẳng cả. Nghịch cảnh là một phần tất yếu của cuộc chơi. Nhưng sự khác biệt giữa kẻ yếu và người mạnh nằm ở chỗ họ nhìn nhận khó khăn như thế nào. Có một quy luật vàng thế này, cái gì cản trở hành động thì lại chính là cơ hội để hành động, cái gì ngáng đường thì lại trở thành con đường để đi. Nghe thì có vẻ ngược đời đúng không? Nhưng đó chính là sự thật của những người thành công nhất. Bạn cứ thử nhìn lại những lúc mình đau khổ nhất mà xem. Có phải sau những lần bị phản bội, bị mất việc hay gặp thất bại cay đắng, bạn lại trở nên lì lợm và khôn ngoan hơn không? Những trở ngại đó không phải là bức tường chắn đường bạn, chúng là những bài kiểm tra để xem bạn đã sẵn sàng cho nấc thang tiếp theo chưa. Thay vì ngồi than thân trách phận, tại sao tôi lại đen thế này, hãy tự hỏi mình rằng kinh nghiệm này đang dạy mình điều gì. Mỗi khi gặp một thử thách, đó là cơ hội để bạn thực hành những phẩm chất quý giá như sự kiên nhẫn, lòng dũng cảm và sự bền bỉ. Ví dụ như khi bạn lỡ mất một cơ hội thăng tiến, thay vì hậm hực với sếp hay đồng nghiệp, hãy dùng thời gian đó để nhìn lại xem mình còn thiếu sót chỗ nào, mình có thể học thêm kỹ năng gì để lần sau không ai có thể từ chối mình nữa. Hoặc khi phải đối mặt với một kẻ khó ưa, hãy coi đó là bài tập để rèn luyện sự bình tĩnh và thấu hiểu. Sự trưởng thành của con người cũng giống như việc tập thể hình vậy. Nếu bạn chỉ nhấc những cái tạ nhẹ tênh, cơ bắp của bạn sẽ không bao giờ to ra được. Bạn cần những cái tạ đủ nặng, khiến bạn phải gồng mình, phải đau đớn thì cơ bắp mới bị xé ra và phát triển mạnh mẽ hơn. Tâm trí bạn cũng thế, nó cần những cú va đập của cuộc đời để trở nên cứng cáp. Khi bạn chủ động đón nhận nghịch cảnh, bạn không còn là nạn nhân nữa,
Bạn là một chiến binh đang sử dụng chính khó khăn đó làm bàn đạp để bật cao hơn. Thế nên đừng mong cầu một cuộc đời dễ dàng. Hãy mong cầu một đôi vai đủ rộng và một tinh thần đủ vững để gánh vác mọi thứ. Thước đo thực sự của một người bản lĩnh không phải là lúc anh ta ngồi trên đỉnh cao thành công, mà là lúc anh ta đối mặt với thất bại và cách anh ta dùng nó để quay trở lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Điều 3. Kỷ luật thép là gốc rễ của sự tự do. Nhiều người cứ lầm tưởng tự do là thích gì làm nấy. Thích ngủ đến trưa, thích ăn uống vô độ hay thích lướt điện thoại cả ngày. Nhưng thực ra đó chính là sự nô lệ. Bạn đang làm nô lệ cho những ham muốn tầm thường của bản thân. Tự do thực sự chỉ đến khi bạn có đủ bản lĩnh để điều khiển được chính mình, làm những việc cần làm ngay cả khi bạn không hề muốn. Kỷ luật không phải là hành hạ bản thân, mà là sự lựa chọn giữa những gì bạn muốn ngay bây giờ và những gì bạn muốn nhất trong cuộc đời. Nó bắt đầu từ những việc nhỏ nhất. Sáng nay bạn có dậy đúng giờ khi tiếng chuông báo thức vang lên không? Hay bạn nhấn nút hoãn để ngủ thêm 10 phút nữa? Bạn có chọn ăn một bữa ăn lành mạnh hay lại tặc lưỡi ăn đồ ăn nhanh cho tiện? Bạn có dành thời gian để rèn luyện kỹ năng hay lại đắm chìm vào những video nhảm nhí trên mạng? Mỗi khi bạn đưa ra một quyết định đúng đắn bất chấp cảm giác lười biếng, bạn đang tích lũy thêm sức mạnh cho ý chí của mình. Nó giống như việc bạn đang nạp đạn cho khẩu súng bản lĩnh của chính mình vậy. Càng rèn luyện nhiều, bạn càng có khả năng giữ vững nguyên tắc trước những cám dỗ và áp lực bên ngoài. Bạn sẽ không còn bị cuốn đi bởi những cảm xúc nhất thời hay những lời lôi kéo không lành mạnh. Tôi biết bạn đang nghĩ, nói thì dễ làm mới khó. Đúng, rất khó. Nhưng đó là lý do tại sao chỉ có số ít người thực sự làm chủ được cuộc đời mình. Bởi vì những thói quen bạn hình thành trong những khoảnh khắc bình thường nhất sẽ quyết định cách bạn phản ứng khi biến cố lớn ập đến. Nếu ngay cả việc nhỏ bạn còn không quản nổi mình, thì đừng mong đợi mình sẽ làm được những điều vĩ đại. Kỷ luật chính là phanh xe giúp bạn không lao xuống vực khi cuộc đời quá nhanh, và cũng là động cơ giúp bạn vượt qua những con dốc dựng đứng của thử thách. Sự kỷ luật còn nằm ở cách bạn sử dụng thời gian. Thời gian là thứ tài sản công bằng nhất nhưng cũng dễ bị lãng phí nhất. Thay vì đốt thời gian vào những cuộc vui vô bổ hay những nỗi lo âu vẩn vơ, hãy dùng nó để đầu tư vào chính mình. Khi bạn sống một cuộc đời có kỷ luật, bạn sẽ thấy mình tự tin hơn, thanh thản hơn vì bạn biết rõ mình đang đi đúng hướng. Đó chính là sự thỏa mãn sâu sắc mà không một thú vui nhất thời nào có thể mang lại được. Bạn có muốn biết làm thế nào để xây dựng một tầm nhìn không thể lay chuyển, giúp bạn vượt qua mọi cám dỗ này không? Hãy ở lại với tôi vì bí mật tiếp theo sẽ thay đổi toàn bộ cuộc chơi của bạn. Chào người anh em, chúng ta tiếp tục hành trình rèn luyện cái đầu thép này nhé. Đừng để mạch cảm xúc bị ngắt quãng, vì những gì tiếp theo đây mới thực sự là thứ giúp bạn trụ vững khi cuộc đời bắt đầu ném đá vào bạn. Điều 4. Xây dựng một tầm nhìn vượt lên trên những vũng bùn hiện tại. Có bao giờ bạn thấy mình bị kẹt trong một mống bong bong những rắc rối hàng ngày không? Sáng dậy lo tiền điện tiền nước, đến công ty thì lo đối phó với đồng nghiệp, tối về lại lo chuyện gia đình cãi vã. Những thứ vụn vặt đó nó giống như cái vũng bùn vậy. Nếu bạn cứ cúi đầu nhìn xuống chân, bạn sẽ thấy đâu đâu cũng là bùn đất và sự dơ bẩn. Nhưng nếu bạn biết ngẩng đầu lên và nhìn về phía chân trời, bạn sẽ thấy con đường mình cần đi nó vẫn ở đó, rộng mở và rõ ràng. Tầm nhìn không phải là cái gì đó cao siêu hay mơ mộng hão huyền, kiểu tôi muốn trở thành tỷ phú sau một đêm. Tầm nhìn thực tế là sự thấu hiểu sâu sắc về cái đích mà bạn muốn đến, bất chấp hoàn cảnh hiện tại của bạn có tệ đến mức nào. Những người bản lĩnh hiểu rằng họ không thể kiểm soát được việc trời có mưa hay không, nhưng họ hoàn toàn kiểm soát được việc mình sẽ đi đâu dưới cơn mưa đó. Hãy tưởng tượng bạn đang lái xe trong sương mù. Nếu bạn chỉ nhìn ngay trước mũi xe, bạn sẽ thấy sợ hãi và dễ dàng lạc lái. Nhưng nếu bạn biết rõ lộ trình, biết rõ điểm đến, bạn sẽ giữ vững tay lái và nhích từng chút một cho đến khi thoát khỏi làn sương đó. Đời cũng vậy. Nếu bạn không có một cái la bàn cho chính mình, bạn sẽ bị những biến cố hàng ngày nó quay cho chóng mặt. Xây dựng tầm nhìn nghĩa là bạn phải xác định được cái gì thực sự quan trọng với mình. Bạn muốn trở thành một người cha mẫu mực, một người thợ lành nghề hay một người đàn ông có trách nhiệm. Khi cái tại sao của bạn đủ lớn, cái làm thế nào sẽ trở nên đơn giản hơn nhiều. Lúc đó một lời chỉ trích, một thất bại tạm thời hay một lần bị từ chối sẽ không còn là thảm họa nữa. Nó chỉ là một vết gợn nhỏ trên hành trình lớn của bạn mà thôi. Để làm được điều này bạn cần sự cam kết. Cam kết không phải là hứa với ai đó, mà là hứa với chính bản thân mình. Ngay cả khi cả thế giới nghi ngờ bạn, ngay cả khi bạn phải đứng một mình một chiến tuyến, bạn vẫn lầm lũi tiến về phía trước vì bạn biết rõ mình đang đi đâu. Sự kiên định này chính là thứ tạo nên một sức hút kỳ lạ, khiến người khác phải nể sợ và tin tưởng bạn mà không cần bạn phải giải thích quá nhiều. Điều 5. Quyền năng tối thượng của việc kiểm soát phản ứng. Trong cuộc đời này bạn sẽ gặp đủ hạng người và đủ loại chuyện trên trời dưới đất. Có kẻ sẽ tạt đầu xe bạn ngoài đường, có người sẽ nói xấu sau lưng bạn, có dự án bạn dồn hết tâm huyết nhưng lại đổ bể vào phút chót.
Bản năng tự nhiên của chúng ta là gì? Là xù lông lên, là chửi lại, là tuyệt vọng và trách móc. Nhưng bạn ơi, khoảnh khắc bạn phản ứng một cách bốc đồng như thế, chính là lúc bạn trao chìa khóa cảm xúc của mình cho người khác giữ. Một người có tâm trí mạnh mẽ hiểu rằng giữa cái việc bị kích động và cái phản ứng của mình luôn có một khoảng dừng. Và cái khoảng dừng đó chính là nơi tự do của bạn trú ngụ. Thay vì nhảy dựng lên khi bị sỉ nhục, hãy hít một hơi thật sâu và tạm dừng lại một giây thôi. Cái giây phút đó giúp bạn thoát khỏi sự điều khiển của bản năng để dùng trí óc mà lựa chọn hành động. Bạn có thể chọn mỉm cười và bỏ đi, vì bạn biết lời của kẻ đó chẳng định nghĩa được bạn là ai. Bạn có thể chọn im lặng để thu thập thêm dữ liệu, thay vì tuôn ra những lời hối tiếc lúc nóng giận. Khi bạn làm chủ được phản ứng, bạn không còn là nạn nhân của hoàn cảnh nữa. Bạn trở thành người quan sát, người điều phối. Bạn đứng trên tầm của sự việc. Thử nghĩ mà xem, kẻ muốn chọc giận bạn sẽ cảm thấy thế nào nếu họ tung hết mọi đòn hiểm mà bạn vẫn thản nhiên như không? Họ sẽ là người phát điên chứ không phải bạn. Sự điềm tĩnh của bạn chính là một cái tát đau đớn nhất vào mặt những kẻ muốn hạ thấp bạn. Nó cho thấy rằng họ không đủ trình độ để làm lung lay sự bình yên trong tâm hồn bạn. Để luyện được cái phản xạ này không dễ, nó cần sự tỉnh táo hàng ngày. Mỗi khi cảm thấy máu dồn lên não, hãy tự nhắc mình rằng mình có muốn làm nô lệ cho cơn giận này không? Mình có muốn kẻ kia đạt được mục đích không? Nếu câu trả lời là không, hãy chọn một cách phản ứng khác, một cách mà bạn có thể tự hào khi nhìn lại vào ngày mai. Chính cái sự làm chủ này sẽ tạo nên khí chất của một người bản lĩnh, một người mà sóng có to đến mấy cũng không làm lung lay được chân đế của họ. Đừng quên chia sẻ những cảm nhận của bạn về sự bình tĩnh này dưới phần bình luận nhé. Sự đồng hành của bạn là động lực rất lớn cho tôi. Điều 6. Rèn luyện sức bền tinh thần qua những thói quen nhỏ nhất. Bản lĩnh không phải là thứ tự nhiên mà có. Nó cũng chẳng phải là món quà trời ban cho ai đó may mắn. Nó là kết quả của việc rèn luyện cực kỳ gian khổ, bền bỉ hàng ngày. Giống như cách bạn mài một thanh kiếm cho đến khi nó sắc lẹm. Sức mạnh tâm trí cũng cần được nuôi dưỡng và thử thách mỗi ngày để không bị rỉ sét trước những sóng gió của cuộc đời. Cách đơn giản nhất để bắt đầu là thiết lập cho mình một thời gian biểu nghiêm túc. Hãy chăm sóc cái thân thể này thật tốt, vì một tinh thần minh mẫn không thể sống trong một cơ thể rệu rã. Ăn uống tử tế, ngủ đủ giấc và vận động hàng ngày không chỉ là để đẹp, mà là để tạo ra một cái nền tảng năng lượng vững chắc cho tâm trí. Khi cơ thể bạn khỏe, bạn sẽ ít bị những cảm giác tiêu cực nó quấy rầy hơn. Bên cạnh đó, hãy tập cho mình thói quen nhìn lại bản thân. Mỗi tối trước khi đi ngủ, hãy dành ra 5-10 phút để tự kiểm điểm xem hôm nay mình đã làm được gì tốt, chỗ nào mình còn hành động bốc đồng, chỗ nào mình còn lười biếng. Đừng tự trách móc bản thân một cách cực đoan. Hãy nhìn nó như một nhà khoa học đang phân tích dữ liệu. Bạn học được gì từ những sai lầm đó để ngày mai làm tốt hơn? Sức bền tinh thần còn đến từ việc bạn tập đối mặt với những sự khó chịu nhỏ nhất một cách thản nhiên. Ví dụ như khi phải chờ đèn đỏ lâu, thay vì bực bội bấm còi, hãy dùng lúc đó để quan sát hơi thở. Khi gặp một chuyện không như ý, thay vì than vãn, hãy thử tìm một khía cạnh tích cực nhỏ nhoi trong đó. Những lần thắng nhỏ hàng ngày này sẽ tích tụ lại thành một nguồn nội lực khổng lồ. Và cuối cùng đừng quên lòng biết ơn. Nghe có vẻ hơi sến sẩm nhưng đây là vũ khí cực mạnh để chống lại sự tuyệt vọng. Khi bạn tập trung vào những gì mình đang có thay vì những gì mình thiếu hụt, tâm trí bạn sẽ tự động chuyển sang trạng thái dư dả và mạnh mẽ. Một người biết ơn là một người khó bị đánh bại nhất, vì họ luôn tìm thấy lý do để đứng vững và mỉm cười, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Điều 7. Biến mọi biến cố thành bài kiểm tra để nâng tầm bản lĩnh. Bạn biết không, con người ta thường chỉ bộc lộ bản chất thực sự khi gặp khó khăn, chứ không phải lúc đang hưởng vinh quang. Đời sẽ không bao giờ hỏi bạn có muốn gặp rắc rối này không. Nó cứ thế ném thẳng vào mặt bạn thôi. Và lúc đó bạn có hai lựa chọn. Một là ngồi thụp xuống khóc lóc và hỏi tại sao tôi lại khổ thế này. Hai là đứng thẳng dậy, nhìn thẳng vào nó và coi đó là một bài kiểm tra sức bền tinh thần của chính mình. Thử tưởng tượng bạn đang gặp một sự cố lớn trong sự nghiệp. Có thể là bị sa thải, hoặc một dự án bạn đổ mồ hôi sôi nước mắt bỗng nhiên bị hủy bỏ. Lúc đó cái tôi của bạn sẽ gào thét. Bạn sẽ thấy xấu hổ, thấy mình kém cỏi. Nhưng đây chính là lúc bài kiểm tra bắt đầu. Bạn có đủ sáng suốt để nhìn ra bài học trong thất bại đó không? Bạn có đủ gan ly để bắt đầu lại từ đầu không? Khi bạn thay đổi góc nhìn từ một nạn nhân sang một người đang làm bài thi, tâm thế của bạn sẽ khác hoàn toàn. Mỗi khi bạn đối mặt với một khó khăn, hãy tự đặt câu hỏi. Cái này nó đang thử thách lòng dũng cảm của mình, hay thử thách sự kiên nhẫn của mình đây? Nếu là sự phản bội, nó đang dạy bạn cách bao dung và thấu hiểu bản chất con người. Nếu là sự mất mát, nó đang dạy bạn cách trân trọng những gì đang có. Khi bạn nhìn nhận mọi thứ như một sân tập, nỗi đau sẽ bớt cay đắng hơn và thay vào đó là sự tỉnh táo của một người đang học hỏi.
Có những đêm bạn nằm vắt tay lên trán, đầu óc trống rỗng và tự hỏi liệu mình có thể vượt qua được lần này không? Cảm giác cô độc đó thật đáng sợ. Nhưng hãy nhớ rằng chính những khoảnh khắc đó đang đúc nên cái ý chí thép của bạn. Đừng trốn tránh nó, hãy cứ để nó hiện diện, nhưng đừng để nó điều khiển hành động của bạn. Hãy lầm lũi tiến bước, hoàn thành từng việc nhỏ nhất hàng ngày. Đó chính là cách bạn trả lời bài kiểm tra của cuộc đời một cách xuất sắc nhất. Nếu bạn cảm thấy những lời này đang tiếp thêm lửa cho bạn, đừng ngần ngại nhấn đăng ký kênh để đồng hành cùng tôi trong những bài học tiếp theo nhé. Chào người anh em. Chúng ta đang tiến về những mảnh ghép cuối cùng để hoàn thiện bức tranh về một người bản lĩnh thực thụ. Đừng rời mắt khỏi màn hình vì những điều cuối cùng này mới là thứ giữ cho toàn bộ cấu trúc tâm trí của bạn không bị đổ sụp khi cơn bão thực sự kéo đến. Điều 8. Chăm sóc cái nhà của tâm hồn chính là chăm sóc cơ thể bạn. Có một sự thật mà nhiều người hay bỏ qua, đó là tâm trí và cơ thể bạn là một khối thống nhất. Bạn không thể có một tinh thần thép trong một cơ thể rệu rã, suốt ngày ốm yếu vì lười vận động hay ăn uống bừa bãi được. Những người sống bản lĩnh luôn đề cao việc sống điều độ và rèn luyện thể chất như một nhiệm vụ sống còn. Việc bạn tập thể dục hàng ngày hay chọn một bữa ăn lành mạnh không chỉ là chuyện giữ dáng cho đẹp. Đó là cách bạn rèn luyện sự kỷ luật và tăng cường sức chịu đựng cho hệ thần kinh. Khi bạn vượt qua được cảm giác mệt mỏi để hoàn thành nốt 10 phút chạy bộ cuối cùng, bạn đang gửi một tín hiệu mạnh mẽ đến bộ não rằng mình là người làm chủ. Mình quyết định cơ thể này phải làm gì, chứ không phải sự lười biếng hay cảm giác muốn nghỉ ngơi điều khiển mình. Một giấc ngủ đủ giấc hay một vài phút ngồi lặng lẽ quan sát hơi thở cũng là cách để bạn sạc lại năng lượng cho cái pháo đài của mình. Khi cơ thể khỏe mạnh, lượng hormone căng thẳng trong người sẽ giảm đi. Bạn sẽ thấy mình bình tĩnh hơn, sáng suốt hơn trước những lời khiêu khích hay những áp lực dồn dập từ cuộc sống. Đừng đợi đến khi đổ bệnh mới bắt đầu chăm sóc bản thân. Hãy coi việc rèn luyện thể chất là một phần không thể thiếu trong quá trình xây dựng bản lĩnh tinh thần. Sự kỷ luật trong ăn uống ngủ nghỉ chính là nền móng cho sự kỷ luật trong suy nghĩ. Khi bạn đã quen với việc kiểm soát được cái miệng và cái chân của mình, việc kiểm soát cái đầu sẽ trở nên dễ dàng hơn nhiều. Hãy nhớ rằng bạn chỉ có một ngôi nhà duy nhất để sống cả đời, đó là cơ thể này. Đừng để nó trở thành một bãi rác cho những thói quen xấu. Hãy biến nó thành một cái đền thờ linh thiêng cho một tinh thần mạnh mẽ ngự trị. Điều 9. Chọn bạn mà chơi và xây dựng cộng đồng cùng chí hướng. Dù bạn có mạnh mẽ đến đâu, bạn cũng không thể đi một mình mãi được. Con người chúng ta là sinh vật xã hội và chúng ta rất dễ bị ảnh hưởng bởi năng lượng của những người xung quanh. Nếu bạn suốt ngày tụ tập với những kẻ chỉ biết than vãn, trách móc cuộc đời, hoặc những kẻ chỉ biết hưởng thụ tâm thương, thì sớm muộn gì cái bản lĩnh của bạn cũng bị mái mòn. Hãy tìm kiếm và chơi với những người luôn nỗ lực vươn lên, những người có cái nhìn tích cực và thực tế về cuộc sống. Đó có thể là những người giỏi hơn bạn, những người có thể cho bạn những lời khuyên xương máu thay vì những lời nịnh nọt sáo rỗng. Một người anh em tốt sẽ biết lúc nào cần kéo bạn đứng dậy và cũng biết lúc nào cần dội một gáo nước lạnh để bạn tỉnh ra khi đang lầm đường lạc lối. Sự đồng cảm và hỗ trợ lẫn nhau trong một cộng đồng cùng chí hướng là nguồn sức mạnh cực lớn. Khi bạn thấy mình không cô đơn trên hành trình rèn luyện này, bạn sẽ có thêm động lực để vượt qua những lúc nản chí. Việc lắng nghe câu chuyện vượt khó của người khác không chỉ cho bạn kinh nghiệm mà còn cho bạn thấy rằng mọi nỗi đau đều có thể vượt qua nếu có đủ ý chí. Tuy nhiên, xây dựng cộng đồng không có nghĩa là bạn trở nên phụ thuộc vào ý kiến của họ. Bạn vẫn phải là người giữ cái la bàn của riêng mình. Một cộng đồng tốt là nơi mọi người tôn trọng sự độc lập của nhau nhưng vẫn sẵn sàng kề vai sát cánh khi bão tố ập đến. Hãy nhìn lại những mối quan hệ xung quanh bạn ngay lúc này xem ai là người mang lại năng lượng cho bạn và ai là người đang rút cạn sức sống của bạn. Hãy can đảm cắt bỏ những sợi dây kéo bạn xuống để dành chỗ cho những kết nối thực sự giá trị. Điều 10. Lòng biết ơn là vũ khí mạnh nhất để chống lại sự gục ngã. Nghe có vẻ hơi nghịch lý, nhưng thực tế những người mạnh mẽ nhất lại là những người biết ơn nhiều nhất. Khi bạn tập cho mình thói quen biết ơn, bạn đang chuyển dịch sự tập trung của mình từ những cái mình thiếu hụt sang những cái mình đang có. Nỗi khổ của con người phần lớn đến từ sự tham lam, muốn nhiều hơn nữa và luôn thấy mình thua kém người khác. Mỗi ngày hãy dành ra một vài phút để thực lòng cảm ơn những điều nhỏ nhặt nhất. Cảm ơn một buổi sáng nắng đẹp, cảm ơn một bữa cơm ngon, cảm ơn một người lạ đã nhường đường cho bạn. Thậm chí hãy cảm ơn cả những bài học cay đắng mà cuộc đời đã dạy cho bạn. Khi bạn biết ơn một thử thách, nghĩa là bạn đã thực sự vượt qua nó. Bạn không còn nhìn nó với sự căm thù, mà nhìn nó với sự trân trọng vì nó đã giúp bạn lớn lên. Lòng biết ơn giúp bạn giảm bớt sự lo âu và đố kỵ. Nó giống như một tấm khiên mềm mại nhưng cực kỳ chắc chắn, bảo vệ bạn khỏi những mũi tên của sự tuyệt vọng. Khi bạn thấy mình vẫn còn nhiều thứ để trân trọng, bạn sẽ có thêm sức mạnh để bảo vệ những điều đó. Một người biết ơn luôn toát ra một năng lượng bình an và tích cực, khiến mọi người xung quanh cũng thấy dễ chịu và muốn lại gần. Hãy bắt đầu ngay tối nay,
Trước khi nhắm mắt ngủ, hãy liệt kê ra 3 điều bạn thấy biết ơn trong ngày hôm nay. Đừng làm như một nhiệm vụ, hãy thực sự cảm nhận nó trong lòng. Theo thời gian, bạn sẽ thấy thế giới này không còn đáng sợ như bạn tưởng. Bạn sẽ thấy đâu đâu cũng là cơ hội và vẻ đẹp ngay cả trong những lúc khó khăn nhất. Đây chính là đỉnh cao của sự trưởng thành và bản lĩnh tinh thần mà chúng ta hằng tìm kiếm. Lời kết, bạn chính là người anh hùng trong câu chuyện của cuộc đời mình. Người anh em ạ, tất cả những gì chúng ta vừa đi qua không phải là để biến bạn thành một cái máy không biết buồn không biết đau. Chúng ta là con người và chúng ta có quyền cảm nhận mọi cung bậc cảm xúc của cuộc đời. Nhưng sự khác biệt của một người bản lĩnh là anh ta không để những cảm xúc đó cầm lái cuộc đời mình. Bạn không thể chọn được những quân bài mà cuộc đời chia cho bạn, nhưng bạn hoàn toàn có quyền chọn cách chơi chúng. Đừng đổ lỗi cho hoàn cảnh, đừng trách móc số phận. Hãy nhận lấy trách nhiệm về mình, vì chỉ khi bạn nhận trách nhiệm bạn mới có quyền lực để thay đổi nó. Mọi khó khăn, mọi lời sỉ nhục, mọi thất bại đều là những tảng đá vôi. Bạn có thể để chúng đè bẹp mình, hoặc bạn có thể dùng chúng để xây dựng nên một tòa lâu đài uy nghiêm cho chính cuộc đời mình. Hãy nhớ rằng hành trình này là một cuộc chạy marathon, không phải là một đường chạy nước rút. Sẽ có những lúc bạn vấp ngã, sẽ có những lúc bạn thấy mệt mỏi muốn bỏ cuộc. Điều đó hoàn toàn bình thường. Quan trọng là sau mỗi lần ngã, bạn lại đứng dậy phủi bụi trên áo và tiếp tục tiến về phía trước với một sự hiểu biết sâu sắc hơn về bản thân. Bản lĩnh tinh thần không phải là thứ bạn đạt được rồi để đó. Nó là thứ bạn phải rèn giũa hàng ngày hàng giờ qua từng lựa chọn nhỏ nhất. Hãy sống sao cho khi nhìn lại, bạn không phải hổ thẹn vì mình đã sống một cuộc đời hèn nhát và phụ thuộc. Hãy là một nguồn cảm hứng, là một chỗ dựa vững chắc cho chính mình và cho những người thân yêu. Cảm ơn bạn đã đi cùng tôi đến tận những giây phút này. Đó đã là một minh chứng cho thấy bạn thực sự khát khao sự thay đổi và có đủ sự kiên nhẫn để rèn luyện. Thế giới này đang cần những người như bạn, những người mang trong mình sự điềm tĩnh và nội lực vững vàng. Chúc bạn luôn giữ vững được cái pháo đài nội tâm của mình trước mọi giông bão. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình tiếp theo trên con đường chinh phục bản thân.